Và các bạn sẽ sử dụng khoảng 3 tép tỏi cho 1 lít nước, sẽ cho vào máy xay. Các bạn cho nước tỏi vào đây, tưới đều lên toàn cây lan. Những loại côn trùng gây hại dưới mặt lá giảm đi rất là nhiều. Chiếc lá mới ra rất là to, khỏe và bóng, và sẽ thúc đẩy, góp phần giúp cho cây lan có được bộ rễ phát triển mạnh mẽ. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh Mẹo Vặt Cuộc Sống của mình. Hôm nay mình chia sẻ một cách làm phân bón mới giúp cho những cây lan hồ điệp khi chúng ta trồng và chăm sóc tại nhà có được những chiếc lá to khỏe, và đồng thời tăng đề kháng, hạn chế được những nấm bệnh gây hại trên cây lan, giúp cho cây lan có được bộ rễ khỏe mạnh. Và khi cây lan đã phát triển toàn diện, tăng đề kháng thì hoa nở sẽ rất là tươi và đẹp. Cách làm của mình rất là đơn giản và dễ, đó chính là sử dụng những củ tỏi để làm phân bón cho cây. Và trong thành phần của củ tỏi có rất là nhiều dinh dưỡng cần thiết cho sự sinh trưởng và phát triển của cây lan, rất là giàu dinh dưỡng. Và trong tỏi sẽ có rất là nhiều vitamin B như là B1, B2, B3, B6 và các khoáng chất khác như là canxi, kali, mangan, magie, phosphor. Và các dưỡng chất đó rất cần thiết cho sự sinh trưởng và phát triển của những cây lan. Và các bạn sẽ sử dụng khoảng 3 tép tỏi cho 1 lít nước. 3 tép tỏi nhỏ này các bạn để nguyên vỏ và chúng ta sẽ cho vào máy xay. Và sau đó các bạn sẽ cho 1 lít nước vào đây. Chúng ta sẽ tiến hành xay nhuyễn ra. Và sau đó các bạn sẽ sử dụng những tấm vải như thế này để chúng ta lọc lấy phần nước. Các bạn cho nước tỏi vào đây. Tỏi có chứa rất là nhiều dưỡng chất cần thiết cho sự sinh trưởng và phát triển của cây lan hồ điệp. Các bạn nên dùng nước tỏi để chúng ta tưới cho những cây lan, thì cây sẽ rất là dễ sinh trưởng và phát triển một cách toàn diện nhất. Cách làm này rất là đơn giản và dễ trong việc phòng chống những nấm bệnh gây hại trên cây lan, rất là hiệu quả. Và sau đó các bạn sẽ tiến hành tưới đều lên toàn cây lan. Và trong nước tỏi có rất là nhiều dinh dưỡng và khoáng chất cần thiết cho sự sinh trưởng và phát triển của những cây lan hồ điệp. Do đó khi các bạn dùng nước tỏi để tưới thì cây sinh trưởng và phát triển rất là mạnh mẽ. Và các vitamin và khoáng chất có trong nước tỏi cũng sẽ góp phần giúp cho bộ rễ phát triển rất là tốt. Và khi chúng ta dùng nước tỏi để tưới thì đề kháng trong cây rất là mạnh. Các bạn xem, những cái rễ mới ra đầu hút rất là to và khỏe. Trong tỏi có chứa rất là nhiều vitamin và khoáng chất cần thiết cho sự sinh trưởng và phát triển của những cây lan hồ điệp. Do đó khi các bạn dùng tỏi để tưới thì những chiếc lá mới ra rất là to khỏe. Và đồng thời những chất có trong tỏi cũng sẽ cung cấp những dưỡng chất đầy đủ nhất cho cây lan hồ điệp phát triển một cách toàn diện. Và những chiếc lá non khi mới ra sẽ phát triển rất là tươi tốt. Trong tỏi có chứa rất là nhiều vitamin nhóm B như là B1, B2, B3 và B6. Và thêm vào đó có chứa rất là nhiều canxi, kali, magie, phosphor, mangan, sắt. Những yếu tố vi lượng đó sẽ góp phần thúc đẩy cho sự sinh trưởng và phát triển của cây lan rất là hiệu quả. Và chúng ta cũng có thể dùng nước tỏi để tưới cho những cây lan hồ điệp 1 tháng 1 lần. Hoặc những cây bị nấm bệnh nhiều thì các bạn có thể pha nước tỏi tưới cho những cây lan hồ điệp 1 tháng 2 lần. Thì những cây lan sẽ phục hồi và phát triển rất là tốt. Vì tính kháng khuẩn rất là cao trong tỏi. Do đó khi cây lan bị những nấm bệnh xâm hại, làm cho những lá lan bị mất đi đề kháng rất là nhiều, thì các bạn nên tiến hành dùng nước tỏi để tưới cho những cây lan hồ điệp. Thì trong một khoảng thời gian, những cái vết này sẽ lành lại và những loại côn trùng gây hại dưới mặt lá sẽ giảm đi rất là nhiều. Và làm cho cây dần lấy lại cân bằng nhanh nhất. Và những chiếc lá mới ra rất là to, khỏe và bóng.
và do có thành phần vitamin B1 và canxi kali. Do đó những chiếc rễ mới khi mọc lên rất là to khỏe. Khi tưới nước tỏi thì các bạn nên tập trung tưới từ dưới mặt lá tưới lên. Vì những vi khuẩn và nấm mốc gây hại thường hay tập trung và trú ẩn ở dưới mặt lá, sẽ làm cho lá lan rất là dễ bị hư. Và khi chúng ta tưới từ dưới mặt lá tưới lên cũng sẽ góp phần rửa trôi đi những vi khuẩn có hại trên cây lan. Và nó sẽ làm cho những lá lan này lấy lại cân bằng, tăng đề kháng và dần khỏe mạnh lên rất là nhiều. Và chúng ta có thể dùng nước tỏi để tưới lên tất cả những loại lan khác đều được. Vì nước tỏi là loại phân bón có tính hữu cơ, do đó khi các bạn dùng để tưới cho những cây lan hồ điệp thì chúng ta hoàn toàn yên tâm. Và nó không có sự tồn dư ở trong những chiếc lá này, giống như những loại phân bón hoặc là những loại thuốc bảo vệ thực vật. Và đó là có nguồn gốc hoàn toàn tự nhiên, do đó các bạn yên tâm tưới cho những cây lan hồ điệp. Và khi rễ những cây lan hồ điệp có bị những hiện tượng nấm mốc hoặc là những vi khuẩn có hại trên rễ, thì khi các bạn dùng nước tỏi để tưới thì những cái phần rễ này phát triển rất là tốt, và nó sẽ góp phần thúc đẩy cho sự sinh trưởng và phát triển của cây lan rất là tuyệt vời. Và đối với lan hồ điệp, rễ chính là miệng ăn, do đó khi các bạn tăng đề kháng bằng nước tỏi cho những cây lan hồ điệp thì những cái đầu hút này rất là khỏe mạnh, và nó sẽ làm cho cây lan của chúng ta cân bằng hơn, và những chiếc lá thì sẽ rất là xanh tươi. Vào những thời tiết chuyển mùa cũng là lúc tạo điều kiện cho vi khuẩn và nấm mốc gây hại trên cây lan và những loại côn trùng cắn phá phát huy rất là nhiều. Do đó khi chúng ta dùng nước tỏi để tưới cho những cây lan hồ điệp thì các bạn sẽ ngăn ngừa và phòng chống nấm bệnh được rất là tốt. Và đối với những cây lan hồ điệp, khi chúng ta dùng nước tỏi vừa cung cấp những dưỡng chất và khoáng chất cần thiết cho sự sinh trưởng và phát triển của cây, vừa chống được những nấm bệnh xâm nhập và những loại côn trùng cắn phá rất là hiệu quả. Và khi các bạn dùng tỏi để tưới cho những cây lan hồ điệp thì những chiếc lá non mới ra sẽ tăng được đề kháng rất là nhiều. Và khi bộ rễ đã phát triển được tốt thì nó sẽ góp phần giúp cho những cây lan hồ điệp của chúng ta phát huy được những cái mầm hoa rất là tươi, và khi hoa nở thì rất là đẹp. Khi dùng nước tỏi để tưới cho những cây lan hồ điệp thì những bông hoa như thế này các bạn không nên tưới, vì những cánh hoa hồ điệp rất là mỏng, do đó khi chúng ta tưới sẽ làm hư cánh hoa. Và trong 1 tháng các bạn có thể dùng nước tỏi để tưới cho những cây lan hồ điệp từ 1 cho tới 2 lần, sẽ giúp cho cây lan tăng đề kháng rất là tốt. Và khi tưới thì chúng ta nên thực hiện tưới vào buổi sáng trước 9 giờ sáng, hoặc là buổi chiều thì trước 4 giờ chiều. Và các bạn không được tưới vào buổi tối, vì khi chúng ta tưới vào buổi tối thì nước sẽ còn đọng lại trên những kẽ lá, sẽ tạo điều kiện cho những vi khuẩn nấm mốc gây hại trên cây lan và làm cho cây lan của chúng ta rất là dễ bị hư. Và đây cũng là một trong những cách làm rất là tuyệt vời để các bạn cho những cây lan hồ điệp của chúng ta tập làm quen với môi trường mới, và dần sẽ tăng đề kháng rất là nhiều. Và khi cây lan đã quen dần với môi trường mới thì những cái rễ ra rất là khỏe mạnh và tốt. Và đối với trồng lan hồ điệp tại nhà, khi các bạn chăm sóc tốt thì những chiếc lá to khỏe, thân rất là mập mạp. Và khi bộ rễ phát triển tốt như thế này thì chúng ta sẽ có được những bông hoa đẹp rực rỡ. Và nhờ trong tỏi có chứa canxi và kali, do đó những cánh hoa khi nở sẽ cứng cáp, tươi và bền hơn rất là nhiều, và sẽ giúp cho hoa nở đậm màu. Vì tính kháng khuẩn và những loại vitamin B1 có trong tỏi cũng sẽ kích thích sự sinh trưởng phát triển của những lá lan rất là mạnh mẽ. Và khi các bạn dùng nước tỏi để tưới cho những cây lan hồ điệp thì chúng ta sẽ tập trung ở cái phần gốc để hạn chế sự xâm nhập của những nấm bệnh gây hại trên rễ của những cây lan. Và đồng thời các bạn cũng tưới lên lá và tưới dưới mặt lá để giúp cho những côn trùng gây hại ở dưới mặt lá sẽ giảm đi rất là nhiều. Và trong tỏi có chứa hormone kích thích sinh trưởng rất là mạnh mẽ và có nguồn gốc hữu cơ tự nhiên. Do đó khi chúng ta trồng và chăm sóc những cây lan hồ điệp thì những chiếc lá này có màu xanh rất là tuyệt vời. Và khi các bạn trồng và chăm sóc tại nhà, chúng ta nên dùng tỏi để tưới định kỳ cho những cây lan hồ điệp,
sẽ giúp cho những cây lan của chúng ta trồng có được những bông hoa đẹp rực rỡ hơn. Và các bạn tưới thì chúng ta sẽ tưới toàn cây lan. Và do trong tỏi có chứa hormone kích thích sự sinh trưởng rất là mạnh mẽ, do đó khi các bạn dùng nước tỏi để tưới cho những cây lan hồ điệp thì lá sẽ xanh và tăng đề kháng hơn rất là nhiều. Và nó cũng sẽ góp phần thúc đẩy sự sinh trưởng và phát triển của những cây lan hồ điệp một cách tự nhiên nhất. Và những chất có trong tỏi là những chất có nguồn gốc hữu cơ hoàn toàn tự nhiên. Do đó khi chúng ta dùng và chăm sóc những cây lan hồ điệp tại nhà thì các bạn cũng nên dùng nước tỏi để giúp cho những cây lan mau lấy lại cân bằng và phát triển một cách toàn diện nhất. Và đây là một trong những cách tuyệt vời nhất để các bạn chăm sóc những cây lan vào thời tiết chuyển mùa, chuyển sang lạnh. Vì trong thời tiết chuyển sang lạnh thì nhiệt độ xuống thấp và cái sự sinh trưởng và phát triển của những cây lan hồ điệp sẽ bị chững lại. Do đó khi chúng ta dùng nước tỏi để tưới và nhờ tính ấm của trong tỏi sẽ góp phần giúp cho những cây lan chịu lạnh rất là tốt. Và nó sẽ tăng sự sinh trưởng và phát triển trong những mùa lạnh. Và đối với lan hồ điệp là dòng chịu ẩm rất là cao. Do đó khi các bạn dùng nước để tưới hoặc là các bạn dùng những loại phân hữu cơ để bón cho cây, chúng ta nên tưới trực tiếp vào gốc. Vì lan hồ điệp chịu ẩm rất là tốt. Độ ẩm phải chiếm từ 50 cho tới 80% độ ẩm thì cây sinh trưởng và phát triển rất là mạnh mẽ. Và các bạn sẽ để những cây lan hồ điệp khi chúng ta trồng tại nhà, các bạn để ở những nơi mát, thoáng gió và có ánh sáng nhẹ thì cây lan sẽ sinh trưởng và phát triển rất là tốt. Và khi chúng ta để những nơi mà nắng gắt quá thì những lá lan này rất là dễ bị vàng đi và nó sẽ làm giảm cái màu xanh của lá. Và để sự sinh trưởng và phát triển mạnh mẽ thì các bạn treo cây lan ở những nơi thật thoáng và có ánh sáng vừa phải thì những cây lan hồ điệp của chúng ta rất là dễ phát triển. Chúng ta trồng tại nhà, cung cấp những cái loại phân hữu cơ thì những cây lan sẽ không có sự tồn dư những loại phân bón hoặc là thuốc bảo vệ thực vật trong lá, sẽ góp phần thúc đẩy cho cây lan tăng đề kháng rất là nhiều ở môi trường bên ngoài. Và trong bộ rễ của cây lan, khi chúng ta trồng và chăm sóc tại nhà thì những rễ cũ sẽ dần bị mất đi và thay thế cho những rễ mới phát triển mạnh mẽ hơn. Vậy là chỉ bằng những cách làm vô cùng đơn giản và dễ, sử dụng những củ tỏi để chúng ta làm phân bón và cung cấp đề kháng tốt cho những cây lan hồ điệp trong quá trình sinh trưởng và phát triển ở môi trường bên ngoài. Và sẽ giúp cho những cây lan khi chúng ta trồng và chăm sóc tại nhà sẽ có được những chiếc lá to và tăng đề kháng, chống được những nấm mốc gây hại trên cây lan và những loại côn trùng cắn phá. Và sẽ thúc đẩy, góp phần giúp cho cây lan có được bộ rễ phát triển mạnh mẽ, thân thì mập mạp, to khỏe, hoa nở tươi đẹp rực rỡ với một cách làm vô cùng đơn giản và dễ. Và video của mình cũng xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình các bạn nhớ like, chia sẻ và các bạn nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi những video mới nhất mình sẽ tải lên cho các bạn xem. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Chúc các bạn thành công.